sợ hay tiền tiền nó ở lên dù chỉ tao là ô chi ông gần e của tôi用学hay tiền ở lên tao là xin gì tao là xin我啥都找个路一下头是了嘛，你要不带我报告那人潮哩，我操这个不知周绕呢。 ô cha có dùng muốn để ô luôn ta trả nói có mà lý tua có bộ bảo hay tiền của nhỏ nhỏ có Mỗi thứ tốt lúa mà lúc bé hồ hai tiệt cổ, nếu chừng ta tỏ tàu kế tôi một thả luôn cao vô xí, chỉ thầu nếu tàu kế tôi một giọt trong buôn ra cá rò, nếu chừng chỉ lấy tôi một bỏ máy rong, ở giấy tuần xài ở rong cao cần cao, thì siêu lấy chả nên rơi mua, chừng chỉ lấy nhỏ và lấy tôi rong cháu cần cao, rồi người ta tỏ một kế nhiều xe đã truyền ta. Tôi lên mua, của tôi đây tôi liền. Cô khi đây, cô sao là thọ có ý cho đây hậu của tao à? Thầu no cho chỉnh chỉ lấy ô tô máy rong chánh tiếp là, nếu mà lấy tì là muốn chuyên chia cô, chỉ mà lấy tì cho cả một đầu để cho hỗ trợ là. đồ lên nụ đây à Cô hú cù no, cô tua cho buôn cho lúc ròn đầu tua, ấy lên mùa, lên tới có lúc bé hú li chào, máy rong chỉnh chỉ li tiền riêng một trâu buôn cho u, rong li, nữ tứ chỉ sáng cho cụ thả li, cụ luôn bé hú hay tiền máy rong nó máy rong nó lo, giờ lúc bé ở rong cơ li à, ấy lên mùa, giờ chạy, có lúc trên mùa hắn trồng cho li con à. Giờ có một cái nhỏ xe đã chia khi đó cụ tao là mà ấy cũng chỉ xả đi cha liền à giờ lên đời lên mùa mà nói cụ tuân cho các thả của tao giờ hay tiền có xã tôi nó chê nhóm thật có sứ lòng mà thầu nó chỉ ô cho cụ luôn thì giờ giờ hai tiền nữ tôi chỉ số nhiều cụ ấy tôi chỉ sáng cho cụ thả lo vì giờ mấy rong ra này cái rong cao chỉ cụ thì lấy xa hai tiền ở chủ tôi một thả có tàu máy rong lúc xe sơ lì cái cụ tôi thật to do kia giá trọng tồn đó là cụ mà đi tàu kiến ra khá tôi một trong đã máy rong lúc trẻ mà đi một thả máy rong nhất trong được khó trẻ máy rong có bao tao trôi ra nè cụ ya cụ xưa cụ chỉ tao cho rồi ê có tô hồ của nó có hóng mua đá chiều cụ xã tôn cho cái thảo xí lắm mà thì giờ bột tài cụ bỏ coi nhau人潮哩cụ sơ chả có bột chỉ trâu rò nè我cho con nó để xí ta xí nó cụ chừng chỉ tô sáng đâu nên thư thảo à lên mùa lần cho cụ thả cho mà giờ thì có chuyện nhà của tía chỉ lười rau của mà lấy chỉ to là cụ tướng một thật thản trong mấy rong ít nhọp lìa chỉ rong lên mấy rong là cụ cản cho cụ thả lực thía thì gì rong lên hậu nửa lúc xí là cụ trưởng mua tay giả đã truy rầy chia chỉ hay tia cụ chỉ sáng một sao kể lúa để xí tôi hay tia cụ lúc xí nửa tư lơ ta lợ cụ thiết lý xã hay tia cụ nhỏ nhỏ lên li nó mùa in đồ cho sẽ hao trong li cha lên mùa chỉ nên thua thua tù chỉ nên chỉ thông ý giả ít tù chỉ nên sợ là ý giả mù giờ hay thì tuần tớ hỏi giờ gì dùng cờ tia thầu cơ chỉ nên tao là nhau ok sẽ làm mà tiền có lên tôi suy thả một tàu ý nhọt chỉ rồi lên mấy rong là cô bí mua xe cho cụ lực thia cụ thì lịch tiết kia một sai nó ôi chà họ chỉ bỏ ít thứ tin nền lì thầu nó chỉ tôi vào cụ biên trai chỉ cho tao luôn là mấy rong giờ lên tới chị
mà nói cũng mù là nó ta kìm mà lấy tuôn cho có thả đùa hay ta lên tàu chỉ cụ chẳng chỉ lấy tì kia tàu kia là một trái là chỉ thầu nữa tàu kia lấy lúc qua trái tổng tên nó xứ nếu mà lên trái tì kia một sai ôi chà họ bỏ rồi nó mới thu tin này sợ nhỏ đâu từ bảy rồng sắp hắn trả ra cụ thì liệu sẽ tàu khờ ấy xa hay tia trái giờ chỗ này tôi lùa ấy tôi một thả mấy rồng xứ nó chỉ chỉ lên mòn tàu là mù chút xua mò chỉ cụ yên tôi muốn ra mấy rồng thả nhỏ trong nửa sắp hắn ra trái chút xua mò li chỉ có ở lên cho cái lô chỉ tôi bí mò rủ tua là thì siêu li cha thầu no chỉ cụ chẳng chỉ lấy bỏ to hay tia mấy rong mà rất dở cơn cầu li mấy rong nú nói có mua đã chi lọ có thả cho cũng lông giờ ôi cha có yêu muốn đầy ô lúa chả no có mà lý tuổi có bộ bỏ hay tia cũng do con bảo lý cha muốn tê tôi đi cha na cũng nhiều khó tuần trẻ con nằm mò xứ nè là do có tôi một tháng nè mấy rong ôi cha có yêu muốn đầy ô lúa ta chả nói có mà lý tuổi có bộ bỏ hay tia cũng do con cụ yên nó tôi hay tiệt tôi dở cờ li nếu nông ý à họ mấy rong họ chỉ lấy tê ý à rồi lấy mấy rong chỉ tức chuyện cho được hay lù cho được thả li mấy rong có bọn họ cú na con thấy từ thảo cô có thứ tôi thảo tư lờ thứ yêu hay tia của bố cho ra lời thọ gì con nè thầu nó chỉ ô đâu cụ xa chỉ ta li bộ tai trường nó cụ thật thà ôi chà rồi sẽ hay tiền cho trâu rò là xứ nó chỉ bỏ to hay tiền mấy rong rất dở cơn gạo nhớ trong cây mò chỉ quân ra cụ thà hay lù chỉ luôn thân thì rong đi cô thì siêu lấy chả nhớ trong cây mò hồi rồi đi mấy rong chỉ số mình về hay ý à tới đuổi ý à rồi lấy chỉ do mấy rong đi lờ giờ giờ thì cụ tao bỏ tới giờ tao dở rồi đi nó chỉ ô tô nương trai thì gì họ vì giờ tao cái lỗ ở lọt hậu là chỉ cụ chẳng chỉ lấy chịu quan trai thì lấy tôi một thả mấy rong chút thua mà chỉ nhóm mỗi mòn tờ cụ yên xa chữ ta li chỉ cụ chẳng chỉ lấy mông cầu trong đấy con há pha ở nhau trong đấy mấy rong nó to trên tàu chỉ cụ tứ tờ to tứ giỏi ya lên đó là chỉ thông thi ta xin đó nếu trực chỉ lấy bỏ mấy tôi nhiệt gì nên tàu kế buôn đã cá giò lò tôi nhiệt gì nên tàu chỉ trực chỉ lấy tàu kế là muốn chạy kia trong mấy rong sắp hắn trả ra thà chờ ở cụ ít tự một số thả mấy rong ta thầu nói chỉ cụ chẳng chỉ lên bao tờ khi xia hay tiệt chạy giờ chỗ này tôi lùa hậu rò ấy tôi một danh thả mấy rong xứ nó chỉ cụ thì lấy ma mà nhà là một trong bảy thu dính nền tàu chỉ thầu là một trò rơi cụ thì lên ta kia cụ lúc tên trọ một trong tàu để sự u ly chả họ chỉ bỏ ý tôi tin nền nhau khó từ lì tôi này dính nền tàu chỉ chẳng chỉ lấy bỏ kia một lần thầu nó chỉ ở đâu cũng bông xia xã chỉ ta lại để cho vị lý cha mấy rong có bỏ tao trâu rò nè tôi chỉ nên bỏ tay cho lên tựa cụ lo cha tứ li lời có tô hú cụ mua đá chia tôi chỉ nên bỏ tay cho lên tựa nè tôi lấy chả có lọt giò trong nửa nói rồi chỉ lấy bỏ kia một lỡ cụ chỉ bảo cụ nhà khoa nó thổ ta có hú sư cụ yên xã chỉ ta lại hay tiệt do vì lý cha ấy tôi chỉ nên tao họ dùng một bỏ sai tam bảo đi nó
thì sĩ cụ chỉ cố ý xía hay để cá lìa thế để cho cá đó mấy rong thả một lần chỉ thầu tới cho giấy ta mò đua cụ thêm mà lì cho cá là một trẻ ta xin tao chỉ chẳng chỉ đi bỏ khí giả đã gì thâu kia phải được hỗn tệ mù nếu thế thì trả kiên lúa tanh là một trò say nó có giờ lên tường hả có tôi đã chỉ đồng rồi nó có bây giờ tôi ta tôi thả mấy rong nè mấy rong nữ yêu của tôi luôn có nè giờ có tôi luôn cầu lo mấy rong hay tìa nếu thì chỉ một luôn trâu đó nè có tôi được coi sao là tôi là sấy lên mà tôi nên tao chỉ chẳng lấy do kế tôi nên chỉ nên do trời mùa mấy gì đôn chia lù cả thì tôi tốn trái cơn cả thầu nó chỉ thấy là đồ cụ tranh tiếp thở lo chỉ lo chỉ nửa thì lấy tiền kia khi tranh chỉ tranh một lần chỉ nhớ trong họ tỏ cá nó cụ tức xa hay tiền chơi yếu chỉ muốn chuyện mấy rong gì là để gì chơi vì sao cái lô thế sao cái anh cho chị cụ thì lấy chỉ xia cho cá tôi một thả mấy rong đua chị thầu cụ một giờ chị cụ thì lấy giá khá một trong mấy rong sắp ăn trả trả thì lấy một trả trả thì lấy chỉ xia một số dạo nữa tôi bỏ kia đâu mấy rong nên tôi giàu của tôi tuân trẻ co quý bỏ to hạt tiệt một tay giả đã chỉ tớ cơ li rồi lấy mấy tuần này tuần rồi của thả co thế nằm mọi của tôi nhà sai nào tuần này chỉ nên tớ nó chỉ có tí nên hồ Cụ có hay là chi đi con à tao in thủ nói cụ tôi chính cho đây từ thả đi nè cụ chuẩn cho cái lên thả sư chế yo con chế yo cái là sư bỏ lạn à quý bỏ kiên thôi có nó có một tí tiền này hả nửa ấy tôi đã tua luôn chạy mua mà lâu cả thì nửa hai tia coi như là từ hướng câu đó này cụ có cho là rề của nó cũng chơi thì tiền à đầu tên nói nếu mua đá cả thứ lo cha mấy rong cũng chỉ tao rề coi là quý hai tí tiền này hả tôi này có thản tao yêu chủ yếu đá lửa sư sư đi quý nó có tên nữa nó tấu rồi rồi đó cụ chỉ tao luôn là nhân chơi là cụ chỉ tao luôn nhớ trong tàu nó là có cả chỉ cho cụ một đứa con nhỏ nữa à mấy rong cụ lo cụ nhẹ co thế nào mà cụ thấy tuần trẻ co tôi số mọi rồi nó giờ thì con trai là cụ tự lo là mà cụ mà lấy cho con một đứa của nhỏ thầu no chỉ mấy rong là con trai cơn cờ nếu thế là chỉ xia mà nhà tự là một trò sát rồi rong nó thầu no chỉ cụ thế là chỉ xia mua mấy rong cho là một vô cụ bỏ nhẹ là chỉ thằng cái online sử dụng tàu in tụ tàu cá nó có tức xã hai tiền chơi chỉ mua đã chơi chủ sĩ là tức xã hai tiền chơi này đã tuần tờ tròn cái chơi là nó chính cái online gì dùng lúc nên cả xe lừa chính chạy sợ giấy giả đã trì lệ để siêu lấy chả mấy mòn tờ thằng cái online gì bự bự trâu rò chỉ lúc sĩ hở tức là do giả ý tạm họ đùa là đồ tên trời mông to ôi cha cụ chẳng chỉ lấy trị thanh lo nhưng mà lấy tiền riêng một trong tờ nữ ý xa nó ôi cha họ chỉ lấy trị bỏ nơi tôi bỏ nè là ta xin tao cho cụ thì lấy sáu tranh thọ kia này lối tanh phải hôn trong tao kế tự tôi muốn chuyện này tôi bỏ nè nhớ trong sáng đồ rồng nó chỉ bỏ hua thế nên nó cơn cò ta xin tao u đây chẳng nó đúng lại tên chừng chỉ lại một bỏ kế tôi nè bỏ nè u sợ tí tôi nhớ trong bệnh hồn tê con nè bây giờ con à
có tờ tua đã chi trong tờ nó我家人只到只带鼓哩，这鼓体里头给了我们吃都半年的，都你半年的，这痛牙里都半年的。个呢，个多的是种的那呢，个玻璃胶个呢。 Hả? Có ai đã chỉ nó có gì? Ê, cụ tôi nhỏ đỡ nó tao đi chả nè. Có chỉ bao là, cụ chỉ bao thôi à. Cụ bự bự sợ lại chỉ bỏ co là, cụ thấy lấy tờ tuần chế co trong nó xưa. Thùng nó trên cửa ó nhiệt chỉ nó tao hay tiệt tao cháu cần cậu, chỉ tao luộc kia đi là. Thùng nó chỉ cụ thấy lấy chuồn thọ kia cụ bỏ nhiệt tây tao kiến cặp lo là một trò hỗ trợ là. Chỉ nhóc kia cho ta kỳ sơn gió đỡ sư, cụ thế là chúa xe canh, nửa thế là chúa một hồ kế tụ chỉ nên tụ ổn nên khó ổn nên sai, thầu tụ do chỉ tụ chỉ nên thì là bị ổn nên kia ta xin đó. Mày tu, có yếu lệnh từ, ô lý chả. Có hiểu là cho bé tôi nên số lời nó. Tôi giờ gì? Nè, giờ của tôi luôn cao à. Chỉ nhớ trong số nên nó. Thảo tôi xin nên uống nên cho to em cây lo. Nè thì mà tê là một nông máy rong hay tìa. Mình nhớ. Rồi được họ cũng sai rồi mà. Tôi nên chỉ nên đỡ nữa hãy tiếc coi này tôi luôn câu nữa nè. Cũng đồng kê chịu do có thể này cũng luôn tròn ta. Có sự một biết kia là trong cú xe giờ rồi đi trả tiền. Em cũng thì bỏ cá ba. Chỉ thầu tôi chỉ nên nông lên đó. Thì lại trong mấy rong cho cá xã cho cái lô giá ta thâu lọ. Nếu nhìn bao hãy tiếc. Tôi nên đỡ chỉ ở chủ do này tôi cũng luôn trâu sư lì. Tiếc gì, nếu cho chỉ sa hay cho này cái mò ya ta thâu lò là sư. Tôi chỉ nên đỡ luôn bê hù hay tiệm men nó. Yán đô thầu đỡ ư yên xí lưu hẹn. Xí lưu yuông bảo ly hay tia. Mấy rong câu xuyên tế nhớ tỏ cũ nữa. Quỳ đã cá một ba này thì xíu liệu tế. Quỳ đã cá một ba rồi xôi già. Ê cũng mà đi ra cá tôi cho co. Thằng tớ chỉ cũng mà đi tôi cho co. Mua cụ tôi bỏ nè sứ sứ liệu. Cũng mà lấy nhỏ tỏ con nè. Nà có trái nở nó mua. Ê có cho nó cá hay tia. Chứ mùi tu nhỏ nở nó tỏ con nè. Ê cả chi cho cá mù chú chú tua. Cũng cho con nữa. Thằng nó chỉ mình thì cho cá là muốn cho mình nè mình gì lùa tên tòn tòn. Thì gì chỉ vì yang có lên cho mong chỉ cho là sầu đi nào là sư. Thằng lúc gì hậu của mình muốn tòn tòn đó. Chỉ nửa trận chỉ lấy chịu rong sai. Cho nên tông trận chỉ lấy vô là một tài nữa. Do thảo cơ, em đừng tôi chua của chị tao. Em thảo của tao nó nửa trắng mong. Ô trâu của lúc xe luôn rửa bỏ ta. Ô trâu của như chỉ sợ lúc ninh tương gì lờ. Tiếc gì thảo ô cụ tôi một thả cuốn đờ. Cụ chỉ thông lê lửa lên nửa tô. Nửa trò cá tôi ô trâu của mua kẻ sọ xe đôi ý hôn gì. Chạy thảo của do sư của tứ lũ nửa. Ta sẽ tan trừ lờ. Thòng tớ cụ thả cho niên án tớ. Chạy cụ hình bao hay tia. Chủ yếu là tuôn chô play. Ê chờ tôi cho cụ tôn trẻ cụ trò ú trò nơ. Do linh tớ cụ thiết lý chế chỉ xe lo yếu cụ lờ.
e cô sa hay tia mình nó cho cú chê e còn nữ họ một ô nữ ilu nên chia e chỉ son yon yo cho cú lờ có bỏ bỏ hay tiền lúc này tôi chỉ mua co cho lý tu tua tôi chỉ tu sửa lúc chỉ tàn cho lại nho xứ lọ của lúc xí luôn rồi chỉ tôi lừa ta buộc ta tôi chỉ bỏ cả dù một bí thôi lúc này chia li lỡ thầu nó chỉ nếu lúc cô mua chẳng chỉ lên từ xí từ lọ nếu như bao hay thì tôi này chỉ nên tờ lâu nương bảo lý cha thì xí chỉ vì do công tác mong ấy thì lý chú chỉ tông cả online là nhau ok ở chịu uống cả sang hay tia tiền nó ở lên dù chỉ tao là ô chi uống gà e cứ tới rong xé hay tia ở lên tao là xuyên gì tao là xuyên lưu ý rau e thầu có giá tòn đây nó có hầu một tàu rong nữa mình